Hi, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Video ngày hôm nay sẽ là về việc mình đã bị nhiễm corona. Ngày hôm nay đã là ngày áp chót trong cái tuần cách ly của mình rồi. Và bây giờ thì mình mới có tâm trạng, có thời gian để có thể ngồi xuống đây và tâm sự với mọi người. Bắt đầu từ ngày 20 tháng 11, đấy là buổi tối ngày thứ 6. Cái triệu chứng đầu tiên của mình đấy chính là việc đau họng. Cơn đau họng ấy nó sẽ kiểu nó từng cơn ấy mà nó mạnh hơn bình thường rất là nhiều. Kiểu mình 2 năm rồi chưa bao giờ ốm ở Đức. Mình không nhớ được cơn đau họng bình thường như thế nào nữa, nhưng mà cơn đau họng này nó khác bình thường rất là nhiều. Kể từ lúc đó cho đến ngày thứ bảy thì mình đỡ hơn một tí. Một ngày chủ nhật, tức là sau ngày thứ 6 đến ngày chủ nhật ngày 22 tháng 11 thì mình rất là mệt. Mình gần như là liệt giường ngày hôm đó và mình đã phải nhắn tin cho cô là mình sẽ xin nghỉ ngày thứ hai và mình sẽ phải đi test, tại vì mình nghĩ là mình đã bị corona rồi. Sáng hôm thứ hai hôm đó thì mình đi test bình thường và mình xin nghỉ ngày hôm đó, nhưng mà cô mình có nói là lúc mà mày kiểu không còn một cái triệu chứng gì thì mày mới được đi học. Chiều tối ngày thứ tư mình mới nhận được kết quả, và cái lúc mà mình nhận được kết quả thì mình kiểu vỡ òa ấy, là vì mình âm tính. Cái lúc đấy thì mình vẫn âm tính. Từ ngày thứ 6 cho đến ngày thứ tư là mình không hề đi ra ngoài đường, tại vì mình nghĩ là mình bị corona rồi, cho nên là mình ở nhà được từng nào hay từng đó. Lúc mà mình biết là mình âm tính rồi á thì mình đã đi ra ngoài đường để đi chợ như bình thường. Và nhưng mà vì vẫn còn triệu chứng, tại vì ngày hôm sau mình lại bị mệt lại bị đau họng các kiểu lại, cho nên là mình vẫn nghỉ hết tuần đó. Thì là tới tận ngày thứ hai tuần sau, tức là ngày 30 tháng 11 mình mới đi học lại. Và vì cái tuần vừa rồi ấy nó thi quá là nhiều mà mình thì nghỉ cả tuần, cho nên là mình phải thi bù khá là nhiều. Chính vì cái việc thi bù đấy cho nên là mình chỉ có đi học và đi về nhà và học bài thôi. Cho đến ngày thứ năm, tức là ngày 3 tháng 12, ngày mà mình đi test, lý do khách quan tức là vì mình sắp phải đi làm lại, chứ mình hoàn toàn không hề có triệu chứng gì hết nữa. Và ngày 4 tháng 12 thì sếp của mình báo tin là mình bị dương tính. Một cái kết quả mà mình rất là bất ngờ, mình thực sự rất là sốc. Lúc mà mình ốm liệt giường ấy thì test nó chỉ ra âm tính thôi, còn lúc mà mình kiểu khỏe mạnh chạy nhảy ấy, thì nó lại là dương tính. Mình không hiểu là mình bị nhiễm từ lúc nào và mình bị nhiễm từ ai, tới bây giờ mình vẫn không thể nào hiểu được. Từ sau kết quả dương tính ấy, thì cái triệu chứng đầu tiên mà mình cảm thấy đấy là một sự rất là khó chịu ở cổ. Nó có một cái gì đấy ở cổ ấy, ở ngay giữa họng ấy, mà mình không thể nào nuốt xuống được, mà không thể nào khạc ra được luôn. Nó không phải là đờm, nếu mà nó là đờm thì nó đã là chuyện khác, nhưng mà nó không phải là đờm mọi người ạ. Và nó là một cái gì đấy nó rất là khó chịu mà chỉ có những người bị mới hiểu được thôi ấy, chứ còn mình không thể nào mà diễn tả bằng lời được luôn. Thì là 2-3 ngày sau thì mình có xuất hiện thêm những triệu chứng nữa là kiểu ho và sổ mũi. Đấy là những triệu chứng bình thường thôi, mình cũng không cảm thấy quá là mệt mỏi, mình vẫn sinh hoạt như bình thường, vẫn tập thể dục bình thường. Nói chung là mình vẫn cảm thấy thật là may mắn, tại vì những triệu chứng của mình nó không quá là mạnh như tất cả mọi người. Mình đã có rất là nhiều đồng nghiệp, những người đã bị thì có những người mà không hề có bất kỳ một triệu chứng gì cả, tức là người ta cảm thấy như bình thường. Có những người mà thì nằm vật nằm bờ luôn, tức là kiểu chỉ cả ngày thì có thể uống nước với cả là ăn súp thôi, không thể làm được cái gì hết. Có những người thì nhá, bình thường rất là khỏe mạnh, cho đến lúc mà bị xong ấy thì đã phải vào viện một tối vì khó thở và phải thở bằng máy. Thì đấy, mình vẫn cảm thấy là mình rất là may mắn khi mà những triệu chứng của mình nó không quá là mạnh, đến mức mà bố mẹ mình gọi cho mình bình thường, mình vẫn nghe điện thoại, mình vẫn gọi video, vẫn nói chuyện với mọi người rất là bình thường, mà bố mẹ cũng không thể nào phát hiện ra được là mình bị. Cái việc đầu tiên mà các bạn làm khi mà các bạn nhận được cái kết quả dương tính ấy, là nếu như mà các bạn đang ở nhà riêng á, tức là cả cái nhà này chỉ có mình bạn thôi á, thì đấy là coi như là cái nơi mà bạn cách ly rồi. Còn nếu như mà các bạn đã ở một cái nhà mà có nhiều người á thì mình sẽ phải cách ly trong phòng. Với trường hợp của mình á thì mình phải đi cách ly ở một phòng khác.
Ok, cái việc thứ hai khi mà các bạn phát hiện là các bạn dương tính đấy chính là phải báo với sở y tế. Tức là ở bên Đức nó sẽ gọi là Gesundheitsamt. Mình có một cái formula online và mình phải điền vào đó những cái thông tin liên lạc của mình, những cái triệu chứng của mình, những cái người mà đã tiếp xúc gần với mình trong khoảng thời gian là 2 ngày vừa qua. Trong mấy ngày gần đây á, thì cái bên sở y tế gọi điện cho mình rất là nhiều. Họ rất là quan tâm đến cái triệu chứng của mình. Và trong cuộc gọi ấy, thì mình sẽ cung cấp cho người ta cái thông tin về các triệu chứng của mình. Và người ta sẽ cung cấp thông tin cho mình là đến bao giờ là mình sẽ được đi ra và đi làm lại trở lại bình thường. Theo như mình tìm hiểu ấy, thì khi mà mình bị rồi á, thì cái cơ thể của mình sẽ có được một cái gọi là cái kháng thể, một cái miễn dịch. Nó sẽ giúp mình chống lại được cái việc mà bị thêm một lần nữa trong vòng cao nhất là 3 tháng. Đấy là thông tin mà mình nhận được. Và cũng có những trường hợp ấy là chỉ trong vòng 1 tháng thôi mà cái người này đã bị nhiễm tận 2 lần. Đó, tức là bị nhiễm xong rồi khỏe lại rồi xong lại bị nhiễm lại. Thì cái lần nhiễm thứ hai thường hay mạnh hơn cái lần đầu. Cho nên là việc mà mình bị rồi nó không có nghĩa là mình trong suốt quãng thời gian còn lại mình sẽ không bị nữa. Nó quá là điều rõ ràng rồi đúng không? Mình phải ăn uống đầy đủ thì mình mới có thể chống lại được cái con virus này. Cái vấn đề ăn uống thì mình thực sự rất là quan ngại. Tại vì cái thói quen ăn uống của mình nó khác người bình thường rất là nhiều. Và chính vì thế cho nên là cái khoảng thời gian cách ly của mình thực sự là một khoảng thời gian khá là đen tối. Và mọi người hỏi là mình có uống thuốc gì không? Thì câu trả lời của mình là không, mình không uống thuốc gì cả. Tại vì rõ ràng là chưa có một cái thuốc nào để chống được corona hết. Và những cái thuốc giảm đau ấy thì mình không có ở trong nhà. Tại vì như đã nói mình đã không ốm ở Đức 2 năm rồi. Mình không hề có một cái thuốc gì ở nhà. Chưa hề có một cái cơn đau nào mình cảm thấy là mình cần phải uống thuốc giảm đau cả. Cho nên là mình vẫn đang cố gắng rèn luyện cho mình một cái sức đề kháng thật là tốt trong cái khoảng thời gian này. Tức là mình không bị phụ thuộc quá nhiều vào thuốc. Ok, đây là lời cuối cùng thì con muốn gửi đến bố mẹ. Chắc là lúc mà bố mẹ xem được cái video này thì bố mẹ sẽ rất là buồn. Tại vì con không nói gì cho bố mẹ hết. Con không muốn nói cho tất cả mọi người. Tại vì là con không muốn thêm một người lo mà không thể giúp cho con được cái gì cả. Và qua cái video này thì mình cũng muốn chia sẻ với mọi người là cái vấn đề mà vệ sinh á, những cái quy tắc rửa tay hay là tất cả những cái mà kiểu đeo khẩu trang, những cái mà báo đài ra rả nói á, nó không thừa một chút nào cả. Là mình đã đeo khẩu trang gần như là 24/7. Chỉ có những lúc mình ngủ mà mình ở trong phòng mình mới không đeo khẩu trang thôi. Với cả là mình rửa tay rất là nhiều, mình rửa tay như là một con điên tới mức đấy rồi mà mình vẫn bị được. Đấy, mình vẫn tới bây giờ mình vẫn không biết được cái nguồn lây của mình là từ đâu. Và tới cả những cái người mà bên sở y tế á, khi mà mình ngồi mình nói chuyện với người ta về cái quá trình mà mình bị nhiễm á, thì người ta cũng không thể nào cho ra được một cái kết quả cụ thể là để mà khoanh vùng được. Mình không cổ suý cho việc coi nhẹ căn bệnh này. Nhưng mà nếu như mà mọi người để ý thật sự cẩn thận thì cái khả năng bị nhiễm thì nó cũng sẽ rất là ít. Và nếu bị nhiễm rồi á thì cũng đừng có lo. Tại vì nếu như mình có một cái sức khỏe ổn định, một cái sức đề kháng tốt thì cái con virus này nó cũng sẽ không thể làm gì được mình cả. Và nếu mà mình đã vượt qua được thì mọi người cũng sẽ vượt qua được, không có vấn đề gì hết. Ok, video ngày hôm nay của mình đã hết rồi. Và mình hy vọng là video này sẽ bổ ích cho mọi người. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại mọi người trong một video tiếp theo. Mình không biết là sẽ là video nào nữa. Ok, bye bye. Hi, mình đang đi test mọi người ạ. Đây là căn nhà của tôi. Sắp được về rồi.